Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm món khô gà bơ tỏi. Trước tiên thì bắt đầu mình đi luộc gà nhé. Các bạn cho 10g gừng đập dập nhé, và 3 củ hành tím nướng. Ở đây mình sử dụng 1 cân ức gà nhé. Các bạn cho luôn ức gà vào nước này. Mình sẽ luộc chín trong khoảng tầm từ 15 đến 20 phút. Sau khi gà chín thì mình bắt đầu vớt ra để tiến hành xé sợi nhé. Bây giờ mình sẽ xé sợi phần ức gà ra nhé. Các bạn xé những cái sợi to như này nhé, để lúc mà mình xào khô ấy, hoặc là mình sấy thì nó không bị nhỏ hay là vụn quá. Sau khi mình đã xé sợi xong cái phần ức gà này thì bắt đầu mình tẩm ướp cái gia vị của nó nhé. Mình cho 20g sả băm, 10g ớt bột, 5g bột hành, 5g bột tỏi, 2g ngũ vị hương, 30g đường, 30g nước mắm, 30g dầu điều, 10g dầu hào. Mình trộn đều các cái gia vị với nhau nhé. Sau bắt đầu mình cho cái ức gà đã xé sợi vào đây để mình tẩm ướp. Đảo đều cái phần gà với cả cái phần gia vị mình đã trộn đều để cho thịt gà được ngấm lại nhé. Và mình ướp trong khoảng tầm từ 3 đến 40 phút. Trong thời gian mình chờ ức gà này ngấm gia vị thì bắt đầu mình đi chiên tỏi. Sau khi dầu đã nóng thì bắt đầu mình cho cái tỏi đã thái lát này vào chiên vàng nhé. Sau khi tỏi đã ngả màu thì mình bắt đầu vớt ra nhé. Mình cũng tiến hành chiên qua ớt để cho nó bớt hăng nhé. Bây giờ mình cho khoảng 50g bơ vào, mình đun chảy nó ra. Sau khi bơ đã đun chảy thì bắt đầu mình cho gà vào nhé. Các bạn cứ xào khô này từ 3 đến 40 phút để khi nào mà cái phần thịt gà này nó khô lại. Bây giờ mình cho ớt chiên vào nhé. Sau khi phần thịt gà mình đã khô dần, bắt đầu mình cho cái tỏi chiên lúc nãy mình chiên qua vào nhé. Mình đảo qua khoảng tầm từ 5 đến 10 phút để cho phần thịt gà nó được ngấm cái hương vị của cái tỏi ấy. Nó thơm và dậy mùi hơn. Được rồi, bây giờ mình bắc nhé. Thành phẩm của mình sau khi hoàn tất thì nó có một cái màu vàng óng và nó khô như thế này đây các bạn ạ. Thành phẩm của mình đây các bạn ạ, nhìn trông rất là hấp dẫn luôn các bạn. Hy vọng qua cái sự chia sẻ vừa rồi thì các bạn có thể làm thành công cái món khô gà bơ tỏi này nhé. Cái mùi thơm của bơ và mùi tỏi nó át vào ấy, hòa quyện cả gà nó rất là thơm, dậy mùi á. Chúc bạn thành công.